chiếu xã hội cố định là xây lung tung. được xem là trung tâm khoa học và truyền thông khoa học ở Việt Nam và thứ hai ở Đông Nam Á. Công chúng ở nhiều lĩnh vực được tiếp cận, thực hành và trải nghiệm tương tác với các mô hình khoa học, thiết bị công nghệ tiên tiến, khám phá những kiến thức khoa học nghiên cứu được dễ dàng đơn giản. Đã phối hợp với Việt Ngại với nhiều cuộc đua kịch tính và những phần biểu diễn mãn nhãn. Hình ảnh chiếc mô tô nước hướng ra biển lớn thể hiện tinh thần quyết tâm của Bình Định trong hành trình vươn tầm quốc tế. Việc giải đua diễn ra tại hội thi này một lần nữa khẳng định điều kiện và khả năng tổ chức các giải đua thể thao dưới nước ngang tầm quốc tế và khu vực của tỉnh Bình Định. Hôm nay là kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng tỉnh Bình Định, 31 tháng 3 năm 1975, 31 tháng 3 2024 là dịp quan trọng để ôn lại trang sử hào hùng của đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Định. Xin tri ân các thế hệ cha ông đã đoàn kết chiến đấu và chiến thắng giặc ngoại xâm, giải phóng Bình Định.